Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Chúng ta vẫn luôn tự tin loài người là động vật thông minh nhất hành tinh. Mà thật sự nó đúng là như vậy. Chúng ta làm chủ khoa học, chúng ta khám phá vũ trụ, thậm chí mình còn đang hướng đến sao Hỏa cơ. Thông minh đến thế, ấy vậy mà đôi lúc con người mình lại trở nên ngu đột xuất, khi rơi vào những sai lầm ối rồi ôi không thể tin được. Và để chứng minh những gì vừa nói, trong video này mình mời các bạn cùng khám phá 40 sai lầm không thể tin được vẫn có thể xảy ra đã được camera vô tình quay lại. Vừa đi vừa xem điện thoại. Chắc là đang lỡ dở chọn game, thế nên thanh niên này vẫn cứ cắm mặt vào chiếc điện thoại của mình. Vì không nhìn đường đi nên đã rơi tọt xuống hầm chứa đồ tại một trung tâm mua sắm. Nhưng nhờ ông bà độ nên anh chàng đã hạ cánh an toàn xuống các hộp bên dưới. Vậy nên khi đi đường, các bạn nhớ quan sát cẩn thận, đừng để lọt hố giống anh chàng này nhé. Đứa bé. Đừng xem thường những đứa trẻ các bạn nhé, bởi đôi lúc chúng sẽ cho chúng ta bất ngờ, như trong tình huống này. Sai lầm của người phụ nữ là cứ nghĩ cái ghế vẫn còn ở vị trí cũ, trong khi nó đã bị đứa bé dời đi bằng chiếc xe tập đi của mình. Cái kế là người phụ nữ ngã trọng cảnh. Chẹt cây. Anh chàng này cứ đinh ninh là mình đã lựa chọn được chỗ ngồi an toàn để chặt cây, nhưng trời một dao, anh ta đã phải rơi từ trên cao. Dừng xe trên cao tốc. Vừa mới dừng xe lại trên đường cao tốc và mở cửa ra, hai người đàn ông đi xe không thể ngờ rằng chỉ một giây thôi là cửa đi xe ở lại. Quái vật toán học. Thanh niên này được mệnh danh là quái vật toán học, kẻ hủy diệt con số, chiến thần tính toán, chúa tể tính nhẩm. Bởi vậy các bạn thấy đấy, trước khi tham gia trò chơi, anh ta đã có màn tính thần sau các bước. Nhưng dù có tính toán giỏi đến cỡ nào, anh ta vẫn không thể tính được là mình bước nhầm chân. Chơi golf. Người đàn ông này đã có một cú đánh golf nhanh, mạnh, dứt khoát, nhưng có lẽ vì tính sai góc bay của banh, nên thay vì lọt qua khung, quả banh lại bật ngược trúng vào chim hỏa mi của ông ta. Nhưng thay vì gọi SOS, những người có mặt là được một trận cười no bụng. Con rắn. Cố gắng chạy trốn khỏi cuộc rượt đuổi của mấy người, con rắn cùng đường bò vào trong nhà, nhưng người phụ nữ vẫn tiếp tục cầm chiếc xẻng đuổi theo. Nhưng con rắn còn chưa làm gì, vậy mà sau khi đập người ta một phát, bả vừa chạy vừa la làng một cách khó hiểu. Bạn có thể nào giải thích được vì sao? Hãy comment bên dưới cho mọi người biết nhé. Khách hàng. Khách hàng là thượng đế, vì vậy mà nam nhân viên này đã rất lịch sự cúi chào mỗi khi cô gái đi qua. Nhưng ai biết được cô nàng này chui từ vũng sinh nào lên mà lầy lội đến vậy, cứ qua rồi lại rồi qua, đến nỗi nam nhân viên nội đoá, cầm giày lên định ném. Nếu bạn là nam nhân viên, bạn sẽ xử lý tình huống như thế nào? Kiss cam. Nói xem các bạn đã từng kiss cam chưa? Kiss cam là một nụ hôn diễn ra trong các sự kiện thể thao. Các cặp tình nhân hay vợ chồng thường trao nhau nụ hôn để ăn mừng chiến thắng. Nhưng trong tình huống này, sai lầm của anh chồng khi đi toilet để vợ một mình kiss cam với người đàn ông khác. A few moments later. Nhìn gái xinh. Gái xinh thì ai lại chẳng ham, nhưng anh chàng này lại nhìn gái xinh khi cái nóc nhà ở trước mặt mình, thì chỉ có kết cuộc là ăn tát mà thôi. Vậy nên cái đống mày râu nhớ tém tém lại khi đi cùng vợ hay người yêu của mình nhé. Chạy nhanh. Chỉ vì vượt qua đối thủ mà vận động viên áo xanh đã bị anh chàng vận động viên áo đỏ phang cho một tay. Cho mày chạy nhanh, lần sau chưa mặc anh ra nhé. Đổ bê tông. Do người thợ vấp chân té ngã đã khiến chiếc máy làm phản mặt bê tông nổi loạn. Thế là cuộc chiến giữa ba người đàn ông và chiếc máy nổ ra làm mặt đường rối tung. Nhân viên gói hàng. Bạn đi máy bay lần nào chưa? Và bạn phải nhờ nhân viên quấn hàng hóa lại lần nào chưa? Nếu có thì bạn nên kiểm tra hàng hóa của mình cẩn thận, kẻo phải nhận thêm một nhân viên gói hàng được quấn kèm vào hàng hóa như người nhân viên này. Cảnh sát ăn trứng.
Bạn thường ăn trứng theo cách nào? Riêng viên cảnh sát trong đoạn video này lại ăn trứng theo cách hầm nóng trứng đã luộc chín trong lò vi sóng. Nhưng không hiểu sao quả trứng này lại phát nổ. Nhưng rất may viên cảnh sát không hề bị thương. Biểu diễn võ thuật. Sai lầm của vị võ sư này là đã chọn sai nghề. Đã sợ đau mà còn học võ. Thế nên màn biểu diễn đập gậy vào tay, dù làm đi làm lại 3 lần vẫn không thực hiện được. Do võ sư sợ đau nên cứ tránh cú đập của đệ tử, khiến ai cũng hạn hán lời. Đánh bida. Đoạn video này đã vô tình làm cộng đồng mạng phát hiện một cao thủ đánh bida thứ thiệt. Khi mà một phát đi cơ làm quả banh bay khỏi màn hình, vượt qua bàn thứ 2 và chính xác rơi xuống đống banh ở tận bàn thứ 3. Quá tin tưởng vào động vật. Vì nghĩ rằng voi là loài vật hiền lành nên cô gái vô tư đè đầu cưỡi cổ người ta làm dáng, chơi đùa. Để rồi cuối cùng người đẹp nhận cái kết đánh khi bị con voi hất tung mạnh xuống nước trong sự ngỡ ngàng. Đánh cầu lông. Không sợ đối thủ mạnh, chỉ sợ đồng đội ăn hại. Bởi thế nên trong trận đánh cầu lông này, chỉ vì đứng trước đồng đội, thanh niên áo xanh đã hứng chọn cung cấp cầu vào đầu. Ăn bánh. Để có miếng ăn, con chó đã làm theo yêu cầu của người đàn ông. Nhưng ông ta không nghĩ mình sẽ bị nghiệp quật khi chịu không nổi sức nặng của chú chó và bị đẩy ngã lăn xuống nước. Dạy đồ đệ. Vị sư phụ này đã phải bất lực khi yêu cầu làm một đàn nhưng đồ đệ mình lại làm một nẻo. Khi được kêu dậm chân, cậu bé lại nhảy hẳn lên tấm gỗ rồi dùng chân đá, rồi đập tay. Mang không hiểu ý đồng đội giữa thầy và trò đã khiến cả hội trường cười nghiêng ngã. Gội đầu. Bà Tám vốn là bản chất của phụ nữ nên cô gái này đã liên tục ngẩng đầu để nói chuyện với bạn mình. Hành động này làm cho người nhân viên gội đầu phải nổi điên. Tức quá, anh chàng đã xịt nước lên cả mặt cô gái cho bỏ ghét. Phóng sanh. Chàng trai này vừa mới phóng sanh chú rùa con thì nó đã nhanh chóng nằm gọn trong bụng con cá. Vậy theo các bạn, tình huống này có được tính là việc tốt hay chính anh chàng đã góp phần thúc đẩy quá trình đi đến suối vàng của chú rùa con? Chơi game kính thực tế ảo. Các bạn đã chơi game thực tế ảo chưa? Nếu có dịp thử trò này thì các bạn nên cẩn thận, đừng chạy thẳng như cô gái này để rồi đâm thẳng vào tường. Đôi khi chưa chết trong game mà đã ao ngoài đời thật thì thôi rồi lượm ơi. Nướng bánh mì. Còn một lời bình luận cho cách nướng bánh mì của người phụ nữ này. Phải chăng bà ấy đã quen với cách nướng bánh mì của Việt Nam? Hãy cho mình biết ý kiến của bạn trong phần bình luận nhé. Làm việc với đồng đội thích troll. Bạn nào từng là nạn nhân bị troll của những đồng nghiệp vô tính? Hãy chia sẻ câu chuyện với mọi người trong phần bình luận nhé. Đang tập trung cao độ để làm việc thì một vụ nổ nhân tạo diễn ra, khiến anh chàng đang hàng tiền phải hú hồn con trồn. Thanh niên đi tàu điện ngầm. Lên tàu điện ngầm thời điểm đã hết chỗ ngồi, thanh niên đã có sáng tạo bá đạo khi dặn người liên tục, làm người khác hết hồn và rồi có chỗ ngồi ngon lành canh đào. Video đến đây là hết rồi. Nếu cảm thấy ấn tượng với sai lầm nào nhất, bạn hãy comment trong phần bình luận nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.